Xin kính chào quý vị và các bạn. Kính thưa quý vị và các bạn, trong thời gian vừa qua, Nga công bố về việc chuẩn bị đưa vào sử dụng tên lửa RS-28 Samad, hay còn gọi là Sartang, và nhiều người nói rằng một tên lửa này có thể xóa sổ một nửa nước Mỹ. Vậy đâu là sự thật về loại tên lửa này? Nó có sức mạnh khủng khiếp như vậy không? Chúng ta hãy cùng tìm hiểu nhé. Theo hãng tin Sputnik, tên lửa RS-28 Samad được NATO định danh là SS-X-30 hay còn gọi là Sartang. Tên con quỷ trong Kinh Thánh đủ để nói lên sự đáng sợ của loại tên lửa hạt nhân này. RS-28 Samad là tên lửa đạn đạo xuyên lục địa hạng nặng nhiên liệu lỏng hay còn gọi là ICBM thế hệ thứ 5 của Nga, hứa hẹn sẽ là xương sống trong kho vũ khí răn đe hạt nhân của Nga. RS-28 Samad được thiết kế và sản xuất để thay thế các tên lửa ICBM R-36M2 Voyevoda có từ thời Liên Xô đang phục vụ trong lực lượng tên lửa chiến lược của Nga hiện nay. Có hai nguyên nhân để Nga phát triển tên lửa RS-28 Samad. Lý do thứ nhất là sự phát triển mạnh mẽ của hệ thống phòng không của Mỹ và NATO khiến tên lửa ICBM R-36M2 Voyevoda của Nga tiến dần đến lỗi thời và không đạt được các ưu thế chiến lược, có nguy cơ bị các hệ thống phòng không của Mỹ và NATO đánh chặn. Nguyên nhân thứ hai là để chấm dứt sự phụ thuộc vào Tổ hợp Công nghiệp Quốc phòng Ukraine, vốn là nơi cung cấp nhiều linh kiện cho hệ thống tên lửa hạt nhân R-36M2. Về thông số kỹ thuật, RS-28 Samad có 3 tầng sử dụng nhiên liệu lỏng với chiều dài 35,5 m, tương đương với chiều dài của 1/3 sân bóng đá. Đường kính 3 m với trọng lượng 208 tấn, trong đó có 178 tấn là nhiên liệu. Mang được 10 đầu đạn hạt nhân với tổng tải trọng lên đến 10 tấn. Việc phát triển động cơ cho tên lửa RS-28 Samad được thực hiện bởi công ty NPO Enerenmax. Đơn vị đã được giao nhiệm vụ phát triển hệ thống đẩy cho tên lửa từ năm 2013. Về đặc tính kỹ thuật, RS-28 Samad sử dụng nhiên liệu lỏng với đầu đạn siêu thanh siêu cơ động Avangard hay còn gọi là U-71 với tầm bay lên đến 18.000 km, vượt qua các đối thủ tiềm năng hơn 1,5 lần. Theo tuyên bố của chỉ huy lực lượng tên lửa chiến lược Nga, Thượng tướng Sergei Karakayev, tên lửa Samad có thể được đặt trong các bệ phóng ICBM hiện có. Khi được phóng, hệ thống này sẽ đẩy tên lửa ra khỏi hầm chứa tới độ cao 20 đến 30 m, sau đó động cơ tên lửa được tự động bật và bay đi. Thời gian khai hỏa sau khi được lệnh là 60 giây, đây có thể được coi là tốc độ rất đáng kể để đáp lại một cuộc tấn công hạt nhân trước khi nó bị tên lửa của đối phương phá hủy. Samad có khả năng vượt qua mọi hệ thống phòng thủ tên lửa bằng cách cung cấp cho các động cơ năng lượng ở mức cần thiết để đưa đầu đạn vào quỹ đạo của trái đất ở độ cao 100 km trên tầng khí quyển. Do đó, tên lửa có thể tấn công vào bất kỳ lãnh thổ nào trên trái đất, kể cả lãnh thổ của Mỹ, không phải trong thời gian ngắn nhất, nhưng theo bất kỳ phương hướng nào, kể cả qua Nam Cực, bỏ qua các hệ thống phòng thủ tên lửa của Mỹ được triển khai để đánh chặn các tên lửa đạn đạo của Nga từ hướng Bắc Cực. Do đó, sự buộc Mỹ phải phát triển và triển khai một loạt các hệ thống tên lửa đánh chặn đắt tiền khác trên khắp lãnh thổ của mình. Tuy nhiên, điểm đặc biệt là RS-28 Samad sử dụng 10 đầu đạn siêu thanh Avangard được lập trình chiến đấu độc lập để tấn công 10 mục tiêu với quỹ đạo bay khác nhau và không thể đoán trước được. Khi được tách ra, đầu đạn Avangard có tốc độ Mach 21 tương đương với 7 km/giây và có thể nói không một hệ thống tên lửa phòng thủ nào có thể đánh chặn được. Do đó, RS-28 Samad biến những hệ thống đánh chặn tên lửa liên lục địa hiện đại nhất thế giới như Aegis hay THAAD của Mỹ trở nên vô nghĩa và bất lực. Về sức mạnh công phá, tên lửa hiện được thiết kế để mang 10 đầu đạn hạt nhân, mỗi đầu đạn nặng 1 tấn với sức công phá 800 kiloton tương đương với 8 megaton hay 8 triệu tấn thuốc nổ TNT, mạnh hơn gấp 615 lần quả bom được Mỹ ném xuống thành phố Hiroshima của Nhật Bản năm 1945. Về đối thủ tương đương của RS-28 Samad là Minuteman III của Mỹ, loại tên lửa 3 tầng nhiên liệu rắn với tổng trọng lượng 35,5 tấn, chiều dài 18,26 m, đường kính thân 1,67 m với tầm bắn tối đa 13.000 km, đạt tốc độ Mach từ 21 đến 23.
mang nhiều đầu đạn hạt nhân với sức công phá 170 đến 550 kiloton. Về số lượng trang bị, tên lửa đạn đạo xuyên lục địa hạng nặng RS-28 Samad hiện đã hoàn tất các thử nghiệm và đang triển khai sản xuất hàng loạt và sẽ được đưa vào trang bị cho lực lượng hạt nhân tên lửa chiến lược của Nga vào năm 2021. Tuy nhiên, theo kênh truyền hình CNBC của Mỹ, dẫn lời cộng đồng tình báo Hoa Kỳ cho rằng Nga sẽ được trang bị 60 tên lửa Samad vào năm 2021. Về vũ khí khắc chế, hiện không có hệ thống đánh chặn nào trên thế giới có thể đánh chặn được tên lửa Samad với các đầu đạn hạt nhân có tốc độ Mach 21 như Vanguard. Do đó, Samad có thể làm nguội những cái đầu nóng của Mỹ và NATO trước khi có ý định tấn công hạt nhân phủ đầu Nga. Và gấu Nga có nhiều lợi thế về mặt chiến lược trên các bàn đàm phán về chính trị. Tuy nhiên, khẳng định một tên lửa Samad có thể xóa sổ một nửa nước Mỹ là không có căn cứ. Mỗi tên lửa chỉ mang 10 đầu đạn hạt nhân, và nếu tất cả chúng đánh trúng mục tiêu thì có thể phá hủy 10 thành phố và những vùng lân cận của Mỹ mà thôi. Tuy nhiên hiện nay, Mỹ cũng đang phát triển và thử nghiệm các hệ thống tên lửa đánh chặn mới nhằm ngăn chặn tên lửa Samad đe dọa lãnh thổ và người dân Mỹ. Đồng thời, phát triển hệ thống tên lửa đạn đạo liên lục địa hạng nặng tiên tiến hơn để tạo ra lợi thế răn đe hạt nhân trước gấu Nga. Video được thực hiện bởi Ngaso TV. Xin chân thành cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin hẹn gặp lại ở các video tiếp theo.